Trước khi rồng bay lên, tại thành Đại La, nước Việt đã trải qua trăm năm hỗn loạn với những triều đại cực kỳ ngắn ngủi như vệt lửa chớp nhoáng. Nào Ngô, rồi Đinh và cuối cùng là Tiền Lê. Cả ba triều đại đều dựng nhanh và huy hoàng như hồi chống Khải Hoàn Ca, nhưng rồi đều nhanh chóng vụt tắt. Sau thời kỳ này, nước ta trải qua một dòng chảy lịch sử thiên niên kỷ với rất nhiều triều đại và biến loạn. Và nổi bật nhất trong dòng chảy đó chính là tứ đại triều đại của nước Việt ta: Lý, Trần, Lê, Nguyễn. 4 thời kỳ này như 4 phân đoạn dài nhất, mạnh mẽ và rực rỡ nhất của dòng thời gian, lần lượt dựng nên những tầng trời thể chế. Điều gì đã làm cho 4 triều đại này đứng vững lâu bền trước các biến loạn thời cuộc? Việt Sử kể lại xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với video mới: Tứ đại triều đại của Việt Nam. Chương 1. Theo dòng lịch sử. Năm 938, Ngô Quyền đại phá quân Nam Hán trên sông Bạch Đằng, mở cánh cửa tự chủ cho người Việt. Nhưng quyền uy của một cá nhân kiệt xuất chỉ tạo được thế cân bằng mong manh. Lúc này, nền độc lập non trẻ, chưa xây dựng được một thể chế quốc gia vững bền. Sau khi ông mất, triều Ngô vướng tranh chấp nội bộ, quyền lực rơi vào vòng xoáy loạn sứ quân, mỗi nơi một đồn lũy, một cờ hiệu. Rồi Đinh Bộ Lĩnh gom cờ lao thành đại nghĩa, dẹp yên 12 sứ quân, lên ngôi năm 968, đặt quốc hiệu là Đại Cổ Việt. Chọn kinh đô ở Hoa Lư là pháo đài thiên nhiên tuyệt hảo. Nhưng nơi đây cũng làm đường giao thương bị núi bao vây, khó phát triển mạnh. Lúc này, triều đình mạnh về phòng thủ, lại yếu về hội tụ nhân tài vật. Năm 979, vua Đinh Tiên Hoàng và thái tử Đinh Liễn bị ám sát, quyền lực rơi vào khoảng trống. Lê Hoàn được tôn lên nắm đại quyền, chỉ huy kháng chiến chống Tống thắng lợi. Năm 981, lập triều Tiền Lê. Nhưng sau khi ông mất, nội chiến hoàng quyền bùng nổ, triều đại lại kết thúc trong mỏi mệt. Nhìn gọn một thế kỷ này, chiến công lẫy lừng có, chính danh quốc gia có, nhưng lại thiếu vắn khung pháp trị thành văn, mạng lưới quan lại, hộ tịch mỏng, kinh đô cách trở giao thương và hệ thống kế vị không ổn định. Đây chính là các nguyên nhân dẫn đến việc triều đại không vững mạnh tồn tại lâu dài. Đất nước cần một bước nhảy thể chế, một đô thị trung tâm và một bộ luật được ban hành. Năm 1009, Lý Công Uẩn, người được thiền sư Vạn Hạnh dìu dắt, lên ngôi vua, mở ra triều đại nhà Lý. Năm 1010, ông ban chiếu rời đô ra Đại La, đổi tên Thăng Long. Quyết định ấy đặt quốc gia lên trục sông Hồng, sông Đáy, kết nối đồng bằng, miền ngược và duyên hải. Vạn Hạnh tiêu biểu cho trí thức Phật giáo nhập thế, mắt nhìn thời cuộc, miệng khuyên đổi vận mệnh đô thị. Sự hợp lực giữa giới tu hành, sĩ phu và võ tướng giúp chuyển giao quyền lực êm, mở kỷ nguyên ổn định hiếm thấy sau một thế kỷ biến động. Giá trị lõi của triều Lý là nhà nước có luật và có lễ. Bộ luật hình thư đời Lý Thái Tông 1042 đặt nền cho pháp trị thành văn, dẫu nguyên bản thất lạc. Luật dù chưa dày như về sau, nhưng vẫn gửi được thông điệp: cai trị phải dựa vào pháp chế, có thể dự đoán được, vượt khỏi tính chủ quan của một cá nhân. Nhà Lý xây dựng Văn Miếu năm 1070, sau đó mở Quốc Tử Giám năm 1076. So với các triều trước, đây là cuộc chuyển hệ từ cái quyền lực chủ yếu dựa vào quân sự sang tuyển dụng trị quốc bằng chuẩn mực học thuật, một thang bậc xã hội mới manh nha trên đất Thăng Long. Phật giáo cũng đượm khí từ bi, dung hòa với nho trị đang nảy lộc. Vua và tăng sĩ trò chuyện về thời cuộc. Làng xã thấy triều đình không xa lạ. Tinh thần khoan hòa ấy giúp xã hội hấp thụ biến động, giảm ma sát tầng lớp và tạo chất keo gắn kết trong công cuộc kiến quốc. Về đối ngoại, nhà Lý hành xử như một võ sĩ biết rõ khi nào nên ra đòn. Năm 1075, Lý Thường Kiệt đã chỉ huy chiến dịch Tiên Phát Chế Nhân tiến công đánh hạ thành Ung Châu của nhà Tống, rồi sau đó trấn giữ sông Như Nguyệt. Năm 1077, kết thúc bằng hòa đàm, giữ quốc lực cho Kiến Thiết, không say men chiến trận. Nội trị thì hướng tới ăn chắc mặc bền, xây đắp đê cơ xá và hệ thống thủy lợi dọc sông Hồng,
chủ trương khuyến nông và khai khẩn ruộng đồng, miễn sưu, cứu đói khi thiên tai. Nhà Lý quan niệm rằng an ninh lương thực là gốc của mọi chính sách, từ đó thuế khóa và quân lương mới có nền tảng. Chính sách ngoại giao mềm dẻo của nhà Lý còn thấy ở chủ trương gả công chúa cho các thủ lĩnh của các thế lực biên ải. Từ chuyện công chúa đến trấn phủ Biên Viễn, tới việc bang giao với Champa, triều Lý dùng hôn phối như dây neo hỏa hiếu. Đó là lựa chọn ít tốn máu mà nhiều hiệu quả, giúp tránh các chiến dịch quân sự trường kỳ, hao dần. Thịnh trị đạt rạng rỡ vào thời Lý Nhân Tông 1072 đến 1127. Có tổ chức khoa cử định kỳ, văn hóa phát triển, biên cương yên ổn. Nhưng sau đó, đến cuối triều đại, cung đình lộ dần rạn nứt, suy kiệt sau thời gian dài trên đỉnh thịnh đạt. Lúc ấy, nền móng đô thị, lễ nhạc, luật lệ đã kịp chín nên xã hội vẫn khá ổn định. Năm 1225, Lý Chiêu Hoàng nhường ngôi cho Trần Cảnh, nhà Trần được thành lập, thay thế cho triều Lý đã tồn tại hơn 200 năm. Trần Thủ Độ, nhà tổ chức kiệt xuất của Trần gia, đã sắp xếp cung đình, chấn chỉnh quan chế, làm người cầm bánh lái, trong một giai đoạn chuyển tiếp quyền lực êm đẹp giữa hai triều đại. Triều đình mới đã kịp đứng vững, chuẩn bị đối đầu với những cơn sóng lớn đến từ phương Bắc. Nhà Trần áp dụng chính sách ngụ binh ư nông, tích cực rèn luyện thủy quân, củng cố kho tàng lương thảo tại các bến sông. Hệ thống điền trang, quý tộc tạo được nguồn lực nhanh cho quốc phòng. Song chính đó cũng là hạt mầm phân hóa về sau khi ruộng đất quý tộc tích tụ nhiều và tài chính triều đình mỏng dần. Điểm tự hào nhất của triều đại nhà Trần chính là bản lĩnh quốc gia. 3 cuộc kháng chiến lớn đánh bại dã tâm xâm lược của một đế chế hùng mạnh nhất thế giới khi ấy là Nguyên Mông vào các năm 1258, 1285, 1288. Hào khí Đông Á của nhà Trần đã làm vang danh sức mạnh Đại Việt đến các nước phương xa. Và Trần Hưng Đạo chính là kết tinh của trí mưu non nước, võ lược hùng cường và thánh đức trung liệt. Đại chiến Bạch Đằng 1288 là bản giao hưởng của con triều, bến nước, của cọc gỗ, thuyền mộc, của con người và tự nhiên. Chính nơi đây đã vùi chôn biết bao tham vọng của các triều đại phương Bắc. Trần Thủ Độ là một trong những gương mặt gây nhiều tranh cãi nhất lịch sử. Ông đáng để ghi công hay luận tội? Chính ông đã đặt nền móng cho một triều đại mạnh mẽ, thịnh trị như nhà Trần. Nhưng nền móng ấy lại được xây trên một âm mưu đảo chuyển quyền lực, tranh đoạt ngôi vị về cho gia tộc. Ông cũng đã có những chính sách quyết đoán, lạnh lùng, dẹp loạn, chỉnh đốn kỷ cương, trừng trị gian thần. Nhưng chính sách hôn phối cận huyết để giữ ngôi cho gia tộc đã gieo dư âm đạo đức phức tạp trong sử luận. Hôn phối cận huyết ở triều Trần xuất phát từ mong muốn cố kết hoàng tộc, đảm bảo quyền lực không bị phân tán ra ngoài. Trong ngắn hạn, nó tạo khối đoàn kết cung đình, nhưng trong dài hạn, nó làm đóng kín vòng máu, thu hẹp liên minh xã hội và để lại nhiều hệ quả về đạo đức và sự phát triển của các thế hệ sau. Văn hóa triều Trần bừng nở với các tác phẩm Hịch tướng sĩ, Phú thơ chữ nôm và Thiền phái Trúc Lâm. Vua Trần Nhân Tông xuất gia yên tử, mở ra con đường thiền nhập thế. Vua cũng có thể là thiền sư, lắng tâm để trị nước. Bản lĩnh hòa với lòng từ bi tạo nên khí chất Đông Á riêng biệt. Năm 1306, cuộc hôn phối giữa Huyền Trân công chúa và vua Champa Chế Mân đem về thêm châu Ô, Lý, tức vùng từ Quảng Trị đến Bắc Quảng Nam ngày nay. Một bước nam tiến bằng ngoại giao không phải nhờ binh đao, máu đổ. Đó là nghệ thuật mở đất trong hỏa khí, điểm nhấn bổ sung thêm cho truyền thống sấm sét trên chiến trường khi chẳng thể tránh khỏi. Cuối triều đại, quyền lực triều đình suy thoái đến từ việc điền trang phình to, ngân khố suy kiệt, triều chính lỏng lẻo thời Trần Dụ Tông. Các cải cách muộn và nửa vời, không phá nổi kết cấu đã chai cứng, lỗi thời. Đến năm 1400, Hồ Quý Ly tổ chức lật đổ nhà Trần, thay đổi triều đại. Một thời đại kết thúc, nhưng di sản chiến lược và niềm tự hào dân tộc của nhà Trần còn bền vững mãi. Sau triều đại nhà Hồ chóng vánh, nước ta rơi vào ách độ Hồ hơn 10 năm của triều Minh Trung Quốc. Qua một số phong trào đấu tranh nhỏ lẻ, khởi nghĩa Lam Sơn từ năm 1418 đến năm 1427, với Lê Lợi là thủ lĩnh tối cao,
còn Nguyễn Trãi làm tổng công trình sư về tư tưởng, chiến lược. Từ rừng núi Lam Sơn tới vùng Nghệ An, từ trận Tốt Động, Trúc Động tới trận Chi Lăng, Sương Giang, bẻ gãy thế lực và tiếp vận của địch. Năm 1428, Lê Lợi đăng quang, mở ra một triều đại mới, nhà Lê. Bình Ngô đại cáo, bản tuyên bố độc lập, với giọng điệu vừa đanh thép, vừa nhân đạo. Việc nhân nghĩa cốt ở yên dân, quân điếu phạt trước lo trừ bạo, thành chân lý trị quốc, an dân. Cái lõi của nhà Lê không chỉ là gươm đao chiến thắng, mà là tầm nhìn nhà nước, dùng pháp độ ổn định để bền hơn khí thế ban đầu. Giá trị nòng cốt là chuẩn hóa nhà nước. Dưới thời vua Lê Thánh Tông 1460 đến 1497, Trung ương tập quyền theo mô thức nhà Hán Đường bên Trung Quốc, nhưng cũng được Việt hóa, phù hợp xã hội nước ta. Bản đồ hành chính được đo đạc, hộ tịch, thuế, điền được chuẩn chỉnh, triều nghi được định ngạch. Quốc triều hình luật lúc bấy giờ, tức Bộ luật Hồng Đức, là một khối tinh thể pháp lý vững chắc, nhiều liên kết, hình, dân, điền, hôn nhân, thừa kế, tố tụng. Đáng chú ý là các điều khoản bảo hộ tài sản của người vợ, yêu cầu vợ chồng cùng ký bán tài sản chung, chế tài bạo lực gia đình. Pháp trị không chỉ là trừng phạt mà còn là bảo vệ. Bộ luật này được hoàn chỉnh nhất từ thời vua Lê Thánh Tông. Kể chuyện bình luận sâu sắc về câu chuyện lịch sử. Từ năm 1484, bia tiến sĩ khắc đá ở Văn Miếu để ghi danh hiền tài. Hệ thống khoa cử mở thang bậc cho con nhà bình dân có trí. So với các triều trước, đây là cuộc cách mạng thi cử. Tuyển dụng dựa học vấn, không chỉ dựa gươm giáo hay dòng dõi thế tập. Nguyễn Trãi, nhân nghĩa chi sĩ, là linh hồn văn trị đầu triều. Ông đặt nền tư tưởng, cho nhà nước dùng pháp, đức để yên dân, dùng ngoại giao mềm để khép chiến tranh. Bi kịch Thiên Niên Kỳ Án, Lệ Chi Viên đã cắt ngang một đời tài năng, lỗi lạc. Nhưng di sản và tư tưởng của ông sống mãi cùng luật Hồng Đức sau này. Sau thời gian đỉnh cao không kéo dài, quyền lực Lê Triều bắt đầu suy yếu. Năm 1527, Mạc Đăng Dung là người đang nắm nhiều quyền binh, từ vị trí ban đầu chỉ là một kẻ che lọng cho vua, dẫn quân vào kinh thành, ép vua Lê nhường ngôi. Hình bóng một triều huy hoàng bị mờ dần từ đây. Mặc dù từ năm 1533, triều Lê Trung Hưng phục vị trên danh nghĩa, nhưng thực quyền rơi vào tay chúa Trịnh, chúa Nguyễn. Đất nước bị chia cắt tới gần 2 thế kỷ, lâu hơn nhiều so với thời Tam Quốc của Trung Quốc. Chia cắt để lại rãnh sâu về hộ tịch, thuế khóa, lối sống vùng miền. Nhưng lúc bấy giờ, tính biểu tượng của triều Lê vẫn che chở cho trật tự nho trị như mái hiên nhô ra giữa mưa. Di sản lâu bền nhất của nhà Lê là cảm giác được sống trong thể chế pháp trị, từ làng xã đến kinh kỳ. Sau nhiều năm tháng, đất nước bị chia cắt dưới thời Nam Triều, Bắc Triều, rồi đàng trong, đàng ngoài, lại loạn lạc nội chiến với nhà Tây Sơn. Đến năm 1802, vua Gia Long Nguyễn Ánh đã đánh bại nhà Tây Sơn, thống nhất bờ cõi, mở ra một triều đại mới, nhà Nguyễn. Ông đặt kinh đô ở Phú Xuân, Quế, một lựa chọn địa chính trị tinh tế. Nằm vùng giữa chính đất nước, dựa vào núi, nhìn ra sông, kiểm soát dễ dàng cả Bắc lẫn Nam, khác với quán tính, luôn trở về Thăng Long. Giá trị lõi của triều Nguyễn là thống nhất, điển trương. Thời vua Minh Mạng, vào giai đoạn năm 1831 và năm 1832 đã tổ chức cải cách hành chính, lập hệ thống tỉnh, chuẩn hóa phủ huyện tổng. Hoàng Việt luật lệ, định khuôn pháp lý theo mô thức Thanh Triều. Cấu trúc tổ chức quang lại chặt chẽ, tạo một nước Đại Nam có trật tự cao. Triều Nguyễn đã mở mang bờ cõi về đất Nam Bộ bằng đồn điền, kênh rạch. Đồng thời, quy hoạch Huế thành tổng thể kiến trúc, thủy đạo, nghi lễ với Hoàng Thành, Tử Cấm Thành, Đàn Nam Giao, Lăng Tẩm. Nhã nhạc cung đình thời kỳ này là kết tinh mỹ học vương quyền. Giá trị phi vật thể ấy ngày nay được công nhận là di sản văn hóa thế giới. Sau vài đời vua đầu tiên quản lý đất nước thịnh vượng, thì sóng gió đại dương thổi tới. Khi phương Tây đem tàu sắt, đại bác và thương mại công nghiệp bắt đầu xâm nhập vào các quốc gia Đông Á, thì triều đình nhà Nguyễn thiên về khép kín, hạn chế mở cửa bang giao. Đến năm 1858, liên quân Pháp Tây Ban Nha nổ súng chính thức tấn công nước ta. Sau một số thất bại của triều đình,
dẫn đến Hòa ước Sài Gòn cắt đất. Đến năm 1884 thì Pháp đã đặt bảo hộ lên toàn cõi Đại Nam. Một trật tự nghi lễ hụt hơi trước thời đại văn minh. Tuy nhà Nguyễn cũng có nỗ lực canh tân nhưng quá rời rạc, thiếu chiến lược tiếp cận diễn biến toàn cục. Bài học của nhà Nguyễn là thống nhất lãnh thổ và điền chương không thì chưa đủ. Quốc gia còn cần năng lực hấp thụ công nghệ, ngoại thương và tri thức toàn cầu để gia tăng sức mạnh tự cường, giữ gìn chủ quyền. Chương 2. Tứ triều bàn luận. Nhà Lý mở đầu việc xây dựng thể chế quản lý nhà nước bằng pháp luật đầu tiên với bộ luật hình thư có tinh thần hướng dẫn và chế tài. Trần Kế Thừa nhấn kỷ luật trong bối cảnh chiến tranh. Lê Đạt Đỉnh Hồng Đức một hệ quy chiếu pháp lý bản địa. Nguyễn Pháp Điển theo khuôn thành siết tông Pháp gia trưởng chặt hơn. Giữa các thời kỳ có sự khác nhau nằm ở linh hồn của luật. Các nhà Lý Trần thì dựa nền tảng là luật nhà Đường, nhưng Việt hóa mạnh, chú trọng trị an nông thôn, bảo vệ sản xuất, đề cao đạo hiếu, tôn ti nhưng thực dụng, linh hoạt theo lệ làng, chủ yếu mang tính khoan hòa, dùng pháp để ổn định. Nhà Lê thì dùng luật pháp tổng hợp từ Nho giáo, luật thời Đường, thời Minh với phong tục Việt để chuẩn hóa xã hội và bảo hộ gia đình, cả quyền lợi người vợ. Đến triều Nguyễn thì dùng pháp mô phỏng Đại Thanh luật lệ, đề cao tôn ti, quân thần, phụ quyền, kỷ luật nghiêm hơn, vẫn có điều chỉnh theo phong tục Việt trong thừa kế, điền thổ. Có đôi chỗ làm co lại một số quyền mềm từng hiện diện ở luật Hồng Đức. Về đời sống xã hội thì thời Lý Trần đặt an ninh lương thực lên hàng đầu, đê điều, khuyến nông, ngụ binh ư nông. Sang nhà Lê thì tập trung bảo vệ ruộng công, chuẩn hóa hộ tịch, chống tích tụ quá mức. Triều Nguyễn thì mở cõi, tổ chức đồn điền và kênh đào, nhưng thuế lao dịch nặng gây sức ép ở vùng mới khai khẩn. Về kinh tế thì ở thời nhà Lý là giai đoạn khởi tạo nền tảng như trị thủy, mở ruộng, định hình bộ máy, sổ đinh sổ điền, phục hồi sau thời kỳ Bắc thuộc, giao thương bước đầu hình thành. Đến thời nhà Trần, chủ yếu củng cố hồi phục trong chiến tranh. Nông nghiệp vẫn là trụ cột. Sau 3 lần kháng Mông Nguyên có chu kỳ phục hồi, mở rộng, nghề thủ công và ngoại thương tiến bộ hơn triều Lý. Sang thời nhà Lê đạt đỉnh cao trong quản trị kinh tế nông nghiệp, lập quân điển, hương ước, thuế, đo đạc, chuẩn hóa đơn vị, phát triển làng nghề, nội thương. Nhà nước tập trung quyền mạnh, năng lực điều phối cao. Đến triều Nguyễn thì mở rộng lãnh thổ, khai khẩn Nam Bộ, đại công trình thủy lợi, nhưng do bế quan tương đối và sức ép phương Tây, làm độ mở, năng suất hiện đại hóa bị hạn chế so với khu vực vào thế kỷ 19. Sang thời nhà Lê đạt đỉnh cao trong quản trị kinh tế nông nghiệp, lập quân điển, hương ước, thuế, đo đạc, chuẩn hóa đơn vị, phát triển làng nghề, nội thương. Nhà nước tập trung quyền mạnh, năng lực điều phối cao. Đến triều Nguyễn thì mở rộng lãnh thổ, khai khẩn Nam Bộ, đại công trình thủy lợi, nhưng do bế quan tương đối và sức ép phương Tây làm độ mở, năng suất hiện đại hóa bị hạn chế so với khu vực vào thế kỷ 19. Các triều đại trước hầu như không có cơ chế thi cử định kỳ, thăng tiến phụ thuộc dòng dõi, công lao chiến trận. Từ thời nhà Lý cho mở văn miếu, đến nhà Lê lập bia tiến sĩ, thang bậc xã hội chuyển dần từ hào kiệt vũ dũng sang sĩ đại phu có học, tác động sâu vào cấu trúc quyền lực triều đình. Quân sự Đại Việt kết tinh thành 3 nguyên lý, cắt tiếp vận, lấy thủy chiến làm sở trường, nuôi quân giữa dân. Đó là chí mưu của một quốc gia nhỏ biết dùng địa hình và lòng dân. Vào thời nhà Lý, kết hợp giữa quân triều đình và các lộ quân, dựa vào mạng lưới sông ngòi để cơ động, ưu tiên thủy quân và kỵ tượng theo điều kiện đồng bằng. Sang nhà Trần thì quân sự đã phát triển thành thế mạnh. Ngụ binh ư nông, dân binh là một, kết hợp quân chủ lực, quân địa phương và hương binh. Hệ thống quản lý quân trấn lộ hương cho huy động nhanh, chỉ huy theo tông thất danh tướng Trần Hưng Đạo, Trần Quang Khải. Nhà Lê thì thấm nhuần bài học đánh vào hậu cần từ kinh nghiệm chiến thắng Chi Lăng, Gai, Sương Giang, bẻ gãy mạch máu địch. Những chiến thắng ấy đến từ tổ chức hậu cần, thông tin, chỉ huy, chứ không phải chỉ có sức mạnh và lòng dũng cảm. Cải tiến ngụ binh ư nông, phân quân vệ sở, quản sổ đinh chặt, quân lương và lộ trình được chuẩn hóa. Nhờ vậy,
Có thể tác chiến xa nhà vẫn hiệu quả, ví dụ như các trận đánh với Champa, Ai Lao. Đến thời nhà Nguyễn thì thiết lập cấm binh, cơ đội tượng thủy, thủy quân Nam Bộ thì mạnh thời Gia Long Minh Mạng, động viên tuyển quân thông qua hộ tịch. Về sau quân số đông nhưng chất lượng, hỏa lực tụt hậu so với phát triển công nghệ thời bấy giờ. Về chính sách đối ngoại, thời Lý bang giao với Tống theo thông lệ triều cống, nhưng vẫn giữ chủ động. Quan hệ Chiêm Chân Lạp thì linh hoạt, đôi khi căng thẳng. Ưu tiên dùng hôn nhân, phúc đáp thư mềm dẻo để hòa hảo. Còn nhà Trần thì theo đuổi chính sách hòa hiếu có nguyên tắc với nhà Nguyên, đánh để hòa, hòa để mạnh, duy trì ngoại thương qua Vân Đồn, giao thiệp giữa Đại Việt Chiêm Thành, đan xen giữa chiến hỏa. Thời Lê thì giữ lệ triều cống với Minh nhưng giữ quyền tự chủ nội trị, ngoại thương Đông Á, Hoa, Nhật tương đối cởi mở. Ngoại giao pháp lý, quốc thư, lễ nghi được chuẩn hóa. Đến nhà Nguyễn, đầu triều mở giao thương với Bồ, Pháp, Xiêm, sau thận trọng, đóng cửa dưới thời Minh Mạng tự Đức, bảo hộ Chân Lạp từng thời kỳ. Còn với phương Tây, thiếu chiến lược thích ứng dẫn đến nhượng bộ, rồi bị thuộc địa ở nửa sau thế kỷ 19. Nhà Lý đặt nền móng cho văn hóa Đại Việt độc lập, kiến tạo Thăng Long, chuẩn hóa lễ nhạc, nghi chế nhưng vẫn mềm theo phong tục làng. Thời nhà Trần tiếp nối tinh thần ấy với khí chất võ cử văn phong, văn hóa nhập thế, trọng cộng đồng tông tộc. Sang thời Lê Sơ, Hồng Đức là đỉnh cao quy phạm, thiết lập chuẩn mực đạo đức pháp trị, đưa văn hóa làng vào khung nhà nước. Nhà Nguyễn thì hoàn thiện cung đình, nghi lễ và mỹ thuật triều chính, nhưng khuynh hướng bảo thủ hơn trước sóng ngầm Âu Tây. Về tôn giáo, triều Lý xem Phật giáo như trụ cột tinh thần quốc gia, chùa tháp, các thiền phái, đạo Nho giữ vai trò bổ trợ, tín ngưỡng dân gian, thần sông, núi, hòa trộn tự nhiên. Nhà Trần vẫn trọng Phật, điển hình là Phật giáo Trúc Lâm nhập thế, gắn với trách nhiệm quốc gia, vua cũng có thể vừa là thiền sư hoặc cư sĩ. Đạo giáo và thờ tổ tông phát triển đậm nét. Thời Lê Sơ thì chuyển trục sang Nho giáo chính thống, Phật giáo, đạo giáo lùi về với văn hóa dân gian, thờ Thành Hoàng, Mẫu, anh hùng làng nở rộ. Còn nhà Nguyễn đề cao Nho giáo lễ trị, Công giáo du nhập gây va chạm từng thời, song tín ngưỡng bản địa, thờ Mẫu, Chăm, Khmer vùng Nam vẫn bền bỉ. Hệ thống giáo dục cũng bắt đầu được xây dựng từ nhà Lý. Họ đã cho xây văn miếu, quốc tử giám và mở đầu khoa cử, nhưng quy mô còn nhỏ. Sau đó, triều Trần hoàn thiện chế độ tam khôi, dùng nho học để tuyển quan, song vẫn trọng thực dụng. Qua thời Lê Sơ đưa khoa cử lên đỉnh cao, quy trình thi cử hương hội đình, dựng bia tiến sĩ, mạng lưới học ở phủ, huyện, học đi đôi quản trị, luật Hồng Đức. Đến thời nhà Nguyễn, tiếp tục duy trì nho học, mở quốc tử giám Huế, trường tỉnh, nhiều danh sĩ, sử quan xuất hiện. Đến năm 1919, bãi bỏ khoa cử chữ Hán, chuyển dần sang giáo dục kiểu Tây. Chương 3. Kết luận. Lịch sử Việt hiện lên như một bản trường ca với 4 chương cốt lõi: Lý đặt móng, Trần rèn thép, Lê kẻ thước, Nguyễn đóng khung. Thiếu sót là tất yếu, nhưng bài học là vĩnh cửu. Con đường trung đạo cho một quốc gia sẽ là pháp trị công bằng, giáo dục khai phóng, lòng dân làm gốc và cánh cửa mở ra tri thức toàn cầu. Từ Thăng Long đến Huế, từ Như Nguyệt đến Bạch Đằng, từ Bình Ngô Đại Cáo đến bia tiến sĩ, dân tộc ta đã nhiều lần tự định nghĩa chính mình. Chúng ta kể lại không phải để tự ru ngủ, mà để tự răn, biết tự cường, biết chuyển mình và biết yêu nước bằng trí tuệ bền bỉ. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe hết câu chuyện của chúng mình. Nếu bạn thấy video này hay, xin nhấn like, share và subscribe để Việt Sư Kể Lại có thêm động lực mang đến nhiều câu chuyện thú vị hơn. Xin chào và hẹn gặp lại!